Xin chào cô chú, anh chị và các bạn rất thân mến. Thông thường ông bà ta hay làm cà ghém hoặc là cà muối. Nhưng hôm nay kênh Món Ngon Mẹ Nấu xin chia sẻ đến các bạn món cà kim chi. Cà kim chi thì các bạn cũng để được lâu và chúng ta ăn kèm với cơm rất là giòn và ngon. Nó thơm lắm. Ở trong này có riềng, gừng, tỏi và ớt nữa. Nhìn cái màu nó đỏ đẹp mà nó lại rất là thơm. Bước sơ chế cà cũng rất là quan trọng này các bạn. Cà có giòn và có trắng đẹp hay không á, nó cũng nằm ở những cái bước này nè. Thì cà khi mà mới cắt vô các bạn nên phơi ở ngoài một nắng. Nhưng mà cái cà này mình mua người ta hái, người ta cũng đã để 1-2 ngày rồi, cho nên không cần phải phơi, chúng ta sẽ đem đi làm luôn. 100g muối hạt, 3 lít nước. Nói chung là nước thì các bạn cứ làm cho nó ngập mặt cà là được. Cho thêm mấy quả chanh vào đây để ngâm cà. Các bạn có thể dùng 3-4 quả. Cắt xong quả nào các bạn cho vào nước luôn quả đó. Để nhận biết được đâu là quả cà non và đâu là quả cà già thì các bạn nhìn ở cái núm này nè. Như cái quả cà này á, nó là cái quả cà non, cái tai của nó nhọn và nó ôm xuống suốt giữa quả cà luôn là các bạn nhìn thấy cái mũi nhọn của cái tai này. Còn như cái quả cà này nó đã nở hẳn lên trên này rồi và nó sẽ già hơn cái trái này. Đó, các bạn nhìn thấy không, cái trái này nó non xèo luôn. Như cái trái này bỏ ra để xào hoặc là làm gì chứ đừng có cho vào đây muối, không ngon. Quả này là vừa đó là các bạn ha. Vâng, cà thì tôi đã cắt xong rồi nè các bạn. 4 kg cà thành phẩm cắt muối cao. 4 kg là cà đã cắt thành phẩm rồi chứ không có tính cà còn cuống các bạn ha. Bạn sẽ dùng một cái bịch ni lông phủ lên đây để cho cà nó hoàn toàn chìm ở trong nước ha. Thì nó sẽ không có bị thâm cái mặt bên trên nè. Muối và chanh các bạn cứ để cho nó đậm đặc tí xíu thì nó mới trắng cà. Tiếp theo tôi sẽ đi nấu cái hỗn hợp giấm, đường và nước mắm để chúng ta muối cà kim chi nhé các bạn. Nguyên liệu ở đây gồm có muối, giấm gạo, nước mắm, nước lọc và đường. 1,5 kg đường, 1,5 lít nước, 750 ml nước mắm. Các bạn có thể dùng cái loại nước mắm khác vẫn được. Nước mắm ngon thì nó sẽ ngon. 300 ml giấm gạo. Hôm nay tôi dùng cái giấm gạo lên men này để chia sẻ với các bạn. Bởi vì cái giấm gạo này người ta bán ở các cái tiệm tạp hóa cũng như là siêu thị rất là nhiều. Mua dễ và cái độ chua thì nó ổn định. Ngoài ra các bạn có thể sử dụng những loại giấm khác, chẳng hạn như là giấm nuôi. Nhưng mà giấm nuôi thì cái độ chua không ổn định. Có người thì làm ra cái độ chua nhiều, nhưng cũng có người làm ra cái giấm nó độ chua ít. Các bạn làm quen và biết cái vị như nào là chuẩn rồi thì chúng ta có thể thay đổi giấm. 75g muối. Các bạn khuấy cho đường nó tan ra bớt một chút rồi hãng nấu nha. Các bạn bật bếp lên và chúng ta nấu lửa trung bình.
Nước mắm đường này nóng lên rồi thì các bạn bắt đầu khuấy để cho cái đường này tan nhé. Hồi nãy cũng chỉ khuấy sơ thôi, nó chưa tan hết. Cái hỗn hợp nước mắm và đường giấm này nó chuẩn bị sôi rồi, các bạn mở nắp ra và chúng ta canh ha. Canh không thôi là nó sôi mạnh, nó trào. Nồi nước mắm sôi rồi nè các bạn, nó có một ít bọt đây, chúng ta sẽ hớt đi nhé. Cái cách làm này á, thì nước mắm các bạn cần phải nấu cho sánh lại, cho sắc lại thì chúng ta mới cho vô được. Cho nên thời gian nấu hơi lâu á, khoảng cỡ tiếng đồng hồ đó, cho nên các bạn cứ tiếp tục nấu đi nha. Đó, các bạn nhìn thấy nè, trà tôi ngâm được 3 tiếng rồi nhưng mà nó vẫn trắng bóc nè. Hồi nãy chia sẻ các bạn ngâm 2 tiếng thôi, nhưng mà các bạn có thể ngâm 3 tiếng hay 4 tiếng đều được, không sao. Ngâm lâu như vậy rồi mà cà vẫn trắng bóc, mình càng ngâm lâu thì nó càng thải ra những cái chất ở trong cà, cái nhựa cà. Đó, các bạn nhìn thấy nè, ngâm nãy giờ 3 tiếng đồng hồ rồi mà nó vẫn trắng bóc luôn nè, nhìn giống như cà vừa mới cắt ra luôn ha. Đó, các bạn thấy cái cách làm tuyệt vời luôn. Bây giờ các bạn rửa cho sạch đi. Các bạn rửa khi nào mà cái nước nó trong rồi thì chúng ta sẽ vớt ra và ngâm lần 2. Bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ với các bạn pha cái nước để chúng ta ngâm cà lần thứ 2. Thì cái nước này nó sẽ khác cái nước đầu. 150g đường, 200ml giấm gạo, 3 lít nước. Dùng cái nước để ngâm cà lần thứ 2 này thì cà nó sẽ trắng và giòn rụm luôn. Đó, các bạn rửa cho đến khi mà cái nước nó trong veo như thế này nè thì chúng ta sẽ vớt qua cái thau nước giấm. Cho qua đây rồi thì các bạn cũng lấy cái bịch đó chúng ta đậy lại. Và lần ngâm này thì các bạn cũng ngâm 2 tiếng nhé. Thưa các bạn, nước mắm mình nấu nãy giờ bây giờ nó sắc lại nè, sánh kẹo lắm rồi nè. Lúc nãy các bạn nhìn thấy nó gần đầy cái nồi luôn, nó lên đến đây nè, mà bây giờ nó rút xuống gần phân nửa rồi, như vậy là được rồi á. Thì tôi sẽ tắt bếp luôn và chờ cho nước mắm nguội. Các cái gia vị tôi đã chuẩn bị để muối cà kim chi gồm có 100g ớt hiểm. Cái ớt này là ớt cay, các bạn có thể tăng lên nếu như mà ăn cay nhiều, hoặc là giảm bớt lại nếu như mà mình ăn cay ít. 100g riềng, 100g gừng. Gừng và riềng thì các bạn sắc lát mỏng và chúng ta sắc sợi nhuyễn ra như thế này. Nhuyễn như thế này thì khi mà trộn vô đem ra ăn nó thơm mà nó ngon. 200g tỏi và 400g ớt không cay các bạn nhé. Cái này cho vào để thơm và để cho có cái màu đẹp. Thì ớt và tỏi chúng ta sẽ cho vào trong máy để xay, không cần phải xay nhuyễn, băm nó ra cũng được. Đó, tỏi và ớt thì các bạn xay nó như thế này, không cần phải xay quá nhuyễn ha. Bây giờ thì để cho cái nước mắm nó nguội rồi thì chúng ta sẽ trộn cà và chúng ta sẽ cho vô. Cà ngâm với nước giấm, muối và đường. Bây giờ đã được 2 tiếng rồi nè. Bây giờ tôi sẽ đi đổ cái này ra cái rổ và chúng ta không có rửa lại ha. Cà các bạn đổ ra rổ cho ráo nước và chúng ta sẽ trộn ớt và tỏi vào đây. Gừng vô cùng với riềng vô luôn. Sau đó chúng ta trộn đều lên.
Bây giờ các bạn nhìn thấy cái màu nó rất đỏ và đẹp nè ha, thơm quá trời luôn nè các bạn. Ớt, tỏi, riềng và gừng đều rất là thơm. Đó, các bạn trộn đều lên như thế này và bây giờ chúng ta sẽ cho vào trong keo. Trước khi mà cho nước mắm vào đây thì tôi sẽ dùng một cái bịch giếng, là các bạn cắt một cái bịch giếng, một cái miếng nó lớn hơn cái keo này một chút xíu, các bạn đậy lên trên này ha. Đó, các bạn nhìn thấy cái nước mắm bây giờ nó nguội rồi và nó rất là kẹo luôn nè. Chúng ta chỉ cần chế vô như vậy thì nước mắm tự động sẽ chảy xuống dưới ha. Và cái bịch đó nó sẽ hút và nó giúp cho cái trà nó hoàn toàn ngập trong nước mắm. Và để giúp cho cái cà nó được nén xuống dưới và nó hoàn toàn chìm ngập ở trong nước mắm thì các bạn dạt lên đây một cọc nước nữa. Cà kim chi này á, sau khi mà cho nước mắm vào rồi thì chỉ một ngày sau là các bạn đã ăn được rồi, nó rất thấm và nó giòn ngon lắm. Và để cho nó thơm và nó ngấu hơn thì các bạn để từ 3 đến 5 ngày. Sau đó thì sẽ đưa ra, chúng ta chiết ra từng cái hũ nhỏ, rồi thì bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh, ăn được rất lâu, các bạn ăn được cả năm luôn. Vâng, thưa các bạn, cách làm thì đến đây cũng đã xong rồi. Cũng mời các bạn nán lại thêm một ít thời gian nữa, tôi sẽ lấy ra và ăn thử để các bạn xem. Chúc các bạn thành công, cảm ơn các bạn đã theo dõi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Thưa các bạn, cà kim chi này muối đã được 3 ngày rồi, bây giờ nó rất là thơm. 3 ngày là cái nước nó ngót xuống quá trời một khúc luôn nè. Các bạn sẽ chiết cái nước này ra và nấu lại, sau đó chúng ta chế lại vô. Các bạn thấy không, nó ra nước đó, giờ nó lại trở lại một nồi, là cái nước này nước ở trong cái miếng cà nó ngót ra đó. Cái nồi nước này bây giờ chúng ta sẽ đem lên và nấu lại cho nó sắc lại một nửa thôi, sau đó sẽ chế vào cà, nhưng mà để nguội rồi mới chế các bạn nhé. Vâng, cà kim chi mình muối đã được 3 ngày rồi nè các bạn. Bây giờ thì rất thơm. Rất là giòn luôn, vị chua vừa phải, ăn trúng một chút xíu riềng nó thơm lắm. Riềng mình cứ cắt mỏng như này, ăn vào bây giờ nó ngấm gia vị rồi, không có cay các bạn ạ. Cà kim chi này mà ăn với canh cua rau đay thì tuyệt vời. Đây các bạn nhìn thấy cái miếng cà nó ngót nè, nó ngót lại nhìn hấp dẫn quá trời luôn á. Để bảo quản được lâu thì các bạn chiết ra những cái hũ nhỏ và chúng ta bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh á, dùng dần được cả năm luôn á. Vâng, mình đã chia sẻ đến các bạn cách làm món cà kim chi rất là ngon, giòn, chua, mặn, ngọt vừa phải. Chúc các bạn thành công, cảm ơn các bạn đã theo dõi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn.